Xin chào các bạn. Tối hôm nay á, mình ăn cá phi lê chiên giòn ăn với lại nước mắm chua ngọt. Cá này á, là mình mua cái loại mà người ta đã phi lê sẵn rồi. Mình thấy ở bên ngoài bao bì á, ghi là cá ba sa. Mình chiên với lại bột chiên giòn với lại nhúng áo qua với lại bột xù nữa. Mình ăn nha. Mình ăn với lại nước mắm chua ngọt với lại tương ớt nữa. Để mình chấm thử với nước mắm chua ngọt trước. Rất là giòn luôn á, không hề tanh. Tại vì mình có bằm tỏi với lại ớt với lại cá trước rồi. Rồi mới trộn với bột. Món này á, mình nghĩ á, là nếu mà bạn nào mà có con còn nhỏ mà không có thích ăn cá thì có thể làm món này để dụ mấy em nhỏ được nè. Món này dùng để dụ con nít. Mình nghĩ là mấy bé nhỏ nhỏ chấm với lại tương cà sẽ rất là ngon mà rất là thích nữa. Tại vì cái lớp bột ở ngoài rất là giòn. Ăn thì không có nghe cái vị cá nhiều. Nhìn giống phô mai que không mấy bạn? Đồ mà mình tự chiên ăn ở nhà rất là an toàn đó các bạn. Dầu á, nó vệ sinh hơn là mình mua ở ngoài. Tại vì ở ngoài người ta làm như thế nào mình đâu có biết được đâu. Ăn rất là nguy hiểm. Cá phi lê này á, là thường khi á, là mình ăn á, là mình có chiên nhiều lần rồi nhưng mà mình không có dùng bột chiên xù, mình chỉ dùng bột chiên giòn thôi. Thì mình ăn á, mình thấy cái độ béo á, với lại ngon á, thì nó không bằng khi mà có dùng bột chiên xù nữa.
xuất sắc luôn mấy bạn ơi. Hồi nãy á, lúc mà sắc á là mình sắc giống như là cái đầu ngón tay như vậy nè, rồi mình hình dung ra là khi mà chiên ra nó sẽ rất là đẹp, nhưng mà lúc mà ốp với bột xong á thì mình thấy nó không còn cái hình thù như ban đầu mình suy nghĩ nữa, rồi chiên ra thì nó ra như vậy nè các bạn. Bột chiên giòn á mình thấy á, nó có cái vị mặn mặn, hình như là đã có gia vị sẵn rồi, mình ăn cảm nhận được cái vị đó, nên là mấy bạn mà có dùng bột chiên giòn á thì cái thịt hay gì đó thì các bạn có ốp thì ốp ít thôi, mình ăn mình nghe được cái vị mặn mặn của gia vị á. Cái phần cá phi lê này á là mình mua có 4 lạng mấy thôi, với lại bột chiên giòn, bột chiên xù nữa mà nó ra một mâm to như vậy nè các bạn, thấy nhiều không? Mới đầu là mình hình dung nó không có ra nhiều như vậy, chứ mình làm xong thì mình thấy trời nó quá trời luôn, mà trong khi chỉ có nửa ký cá thôi, với lại hai loại bột nữa thì ra một mâm to luôn. Cái này chắc cầu 4-5 người ăn không hết đó các bạn. Mình đã ăn xong bữa tối rồi, như vậy mình xin kết thúc clip ở đây nha. Nếu các bạn thấy video này hay, hãy cho mình một like, share và nhấn đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nha. Bye bye, chào tạm biệt các bạn.